bông lúa vàng, đồng quê ngát hương đang êm ru muôn âm thanh dịu dàng. Nắng chiều tô đẹp đôi má hồng, người em mến thương gieo trong tôi muôn khúc nhạc vẫn vương. Ôi quê hương chốn đây tình yêu mãi dâng đầy, và nghe như trong con tim rộn muôn tiếng hát. Kia bên con suối trong đàn em bé vui đùa, cùng hàng xưa ngập ngừng nghiêng mình soi bóng. Hỡi bạn đang vui sát nơi cuối trời, bạn nơi có hay quê hương ta đang lớn lên từng ngày. Mai này hoa ngập bên lúa vàng, đời thêm tiếng ca reo trong tim ta bao niềm thiết tha.
của công ty. Toàn thể anh chị em đã về đây để mà sự giữa và gia đình tôi, thì tôi cũng xin hết lòng cảm ơn tất cả. Mừng tân gia của gia đình ngày hôm nay. Xin mời bộ phận lễ tân của gia đình trợ giúp cho ban tổ chức của chúng tôi để chuẩn bị toàn thể các đồ uống cũng như rót ra những ly rượu mừng. Và chúng ta cùng 1 rô, 2 rô và chúc mừng gia đình. Và V-Box Mạnh Di sẽ phục vụ tới toàn thể quý vị. Và đặc biệt trong tình cảm của các quý vị cùng trở về để chúc mừng cho gia đình. Quý vị nào có những tình khúc để chúc mừng tới gia đình cũng xin mừng. Chúng con có được biết rằng thì ông bà chủ
Nguyễn Văn Xuân cũng đã gánh các tác vụ của giáo họ An Lộc, okay. Của giáo xứ và đây là bức ảnh lòng Chúa thương xót, vâng, cũng là phần quà của ban hành giáo của giáo họ An Lộc. Ông ơi, ông nhìn con nhá. Rồi. Anh em đứng cái hàng ra giữa cho em đi. Trong bức ảnh của ông lòng, ơi, lòng ơi. Chúa thương xót có một cái chữ là chúng con xin tìm thác vào lòng thương xót của Chúa. Sự tuyệt vời của gia đình, đặc biệt là chỗ gia đình là chú. Ông ơi, nhìn con này. Rồi, ok. Nướng thương người thương ta như tình yêu trao cho người yêu, trong gian khổ hạnh phúc đơn rồi đường lớn đã mở, đi tới tương lai ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày thì mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay. Những lúc nhạc cho bài thơ anh hát, hát với người ngày vui bên người để có tim nghe thiết tha. Lòng anh thật yêu em lâu rồi, mặc dù ta chỉ nói những lời đầu môi phải không cho em như lúc xưa, như bây giờ mọi sự vẫn ngoài xa. Cho dù mưa rông, cho dù nắng cháy, anh vẫn chờ. Những tháng ngày còn những nỗi buồn, để thơ tiên với người.